Nhớ nó lắm á nha ha. Con chơi xin xin mẹ giúp bố đi, nói với mẹ là con trai nhớ bố á nha. Liếc qua mẹ kìa, liếc qua mẹ kìa, nó cười kìa, nó nhớ lắm á. Không, nó thích chỉ chơi lắm. Với con thôi gì, chỉ với con thôi, đối với anh như vậy là hạnh phúc lắm. Rồi chơi với con đi nhá. Em đi chơi đây. Hả, đi đâu? Đi chơi. Thật à? Anh biết để thay đổi bản thân là điều rất khó, nhưng nếu thay đổi để cuộc sống của chúng ta tốt đẹp và hạnh phúc hơn thì anh nghĩ nó cũng xứng đáng mà. Anh rất mong em mở lòng một lần nữa và cho anh cơ hội nhé. Phải sao một thằng bạn đần độn như cậu, buồn phết. Bây giờ mình nhận ra giá trị của tớ đúng không? Mà này, cậu cho tớ nắm tay cậu một cái nhé.